Anh chị nào đang có tài chính tầm cỡ 200 triệu đến 500 triệu, chưa biết đầu tư vào đâu thì thử đầu tư vào HDBE nhà bên em đấy. Đấy, HDBE. Chớp mắt phát lên 400 triệu, chớp mắt nữa phát lên 800 triệu, chớp mắt phát nữa mất luôn. Được chưa em? Lên cho anh chị 4 mẫu chữ nha anh chị. Toàn là chữ inox hết nha. Rồi anh chị nào quan tâm đến mẫu nào thì cứ nhấc máy để liên hệ cho bên em nha. Bây giờ mời cameraman vào vòng cho anh chị mình xem ha.